expertise and your generosity of coming with us tonight. So the stage is yours. So please go ahead and start. Thank you. Thank you. All right, let me start by sharing my screen. And okay. All right, let me get the slideshow on here. All right. Hold on a second. Sorry about that. Okay. So this is thinking about housing, which is our basic housing presentation. Without further ado, I will jump right in. Okay, so this quote is from The Lord of the Rings by J.R.R. Tolkien. And I picked it to answer the question, isn't there a happy ending? Books ought to have good endings. How would this do? And they all settle down and live together happily ever after. Ah, said Sam, and where will they live? That's what I often wonder. Well, 81% of young adults with autism live with parents or guardians. 67% of adults with disabilities are not working, and 80 to 90% of adults with autism are not working. So you can see we're going to need a housing plan because our family members are not going to be able to earn housing, earn enough to pay for housing on the open market. And in this study, the young adults are 19 to 30, and the figure is from a study done by Easter Seals in 2008. Các anh chị thì cô Cathy thì cổ không có muốn làm mất thời gian, cổ đi thẳng vào vấn đề. Ở đây là cái vấn đề nhà cửa, thì hôm nay cổ sẽ trong cái buổi nói chuyện này cổ trình bày về vấn đề nhà cửa. Cổ đã dùng một cái trích đoạn ngắn, một cái lời nói trong một cái cuốn sách của tác giả Tolkien là sách vở nào cũng có lúc kết thúc, thì làm thế nào cái chuyện có thể xảy ra và tất cả đều ổn định, sống hạnh phúc sau đó suốt cả đời. Nhưng cái câu nói trong đó tác giả nói là thì chúng ta sẽ sống ở đâu? Đó chính là cái điều mà tôi tự hỏi bản thân mình. Thì những cái con số thống kê của Cathy đưa ra thì đã cho thấy là 81% những người thanh thiếu niên mà ở chứng tự kỷ thì thường sống với cha mẹ hoặc là những người giám hộ. 67% những người lớn tuổi mà bị khiếm khuyết thì không có làm việc. Từ 80 cho tới 90% là những người lớn mà mắc hội chứng tự kỷ thì đã không có cái khả năng đi làm việc. Thì ở đây người ta muốn nói thì những người này họ làm gì để mà có thể đối diện với cái vấn đề nhà cửa khi họ không có thể nhận được cái sự hỗ trợ từ chính quyền hoặc là những cái cơ quan của chính quyền địa phương về vấn đề nhà cửa. Làm sao họ không có thể đủ khả năng để có thể mà tự cung cấp giống như cái nơi ăn trốn ở cho chính bản thân của mình. Okay. So, but won't my family member go into a group home? Adult services, unlike education, are not an entitlement. And in fiscal year 2021, 1,233 people turned 22 who were served by the Department of Developmental Services. And 263 members of that turning 22 class received what is called community-based residential services. And historically, 25 to 30% of that group have no family involvement. Thì tất cả những người mà ở chế độ tuổi người lớn thì những cái dịch vụ chưa chắc là họ có thể được cung cấp hoặc là họ đạt được theo những cái sự yêu cầu của họ. Theo cái thống kê là vào năm 2221 thì
có là tới 1.233 thành viên để mà đã tròn 22 tuổi và đã được cung cấp dịch vụ bởi cái cơ quan DDS. 263 thành viên ở trong cái niên khóa năm 2021 đã đủ độ tuổi là 22 tuổi đã được nhận cái dịch vụ nhà cửa ở nơi cộng đồng họ đang ở. Thì trong đó có khoảng từ 25 tới 30% của những người trong cái số 263 người đó thì họ nhận được những cái dịch vụ về nhà cửa và nơi ăn trốn ở mà không có cần sự can thiệp hay cái sự tham gia của gia đình. So community-based residential services includes three possible options. One is a group home. Two is what is called shared living, where a person with a disability lives with a caregiver or caregiver family who receives a stipend. Or the third group is people who have some place of their own to live outside the family home and get 30 hours or more a week of wraparound services from DDS. Thì những người trong những cái thành viên mà những cái cá nhân mà nhận được dịch vụ mà nội trú ở trong cộng đồng á, thì họ chia làm được 3 cái phần. Thì 1/3 của họ, 2/3 là nhận được những cái dịch vụ là 24/7 từ những cái group home hoặc những cái môi trường mà họ sống chung với những cái người cung cấp dịch vụ hỗ trợ hay là những người gọi là caregiver. Hoặc là trong khi đó hầu hết các em còn được phục vụ trong group home mà do cơ quan DDS phục vụ cũng như cung cấp những cái nguồn tài chính. Nhưng những cái mô hình như vậy á, thì DDS họ muốn thay đổi trong tương lai. Okay, so of the people receiving these community-based residential services, historically, about 2/3 of them receive 24/7 supports in a group home or in shared living. And most of those are people in a group home. But DDS is interested in changing this over time, shifting the emphasis to shared living. And DDS does not fund the housing in shared living. They just pay a stipend to the provider. What this means is that except for the people who get group homes, DDS is not actually funding the housing. And only about 100 people statewide a year who turn 22 get a group home placement. Thì giống như hồi nãy cô Cao Thị đã chia sẻ theo những cái thông tin, thì cơ quan DDS họ muốn thay đổi cái mô hình mà group home hay là những cái gì mà họ đã làm trong hiện tại và quá khứ, thì bây giờ họ muốn nhấn mạnh là để mà có thể chia sẻ cái nội trú, cái điều kiện sống chung với những người chăm sóc, những người hỗ trợ hoặc là những người caregiver, thì cơ quan DDS họ không có cung cấp những cái nguồn tài chính để xây dựng những cái nhà cửa mà để có thể mà cho các cá nhân cũng giống như những người caregiver sống chung với nhau. Thì thật ra cho thấy là trong một năm qua là chỉ có 100 người ở độ tuổi 22 nhận được dịch vụ ở trong group home ở cả toàn tiểu bang mà thôi. So as you can see, 30% receiving community-based residential services have no family involvement, but the rest do have family involved. So who are the people who have family involvement who get prioritized for residential services through DDS? This is called DDS Priority 1. And so go ahead and translate that, and then I'll get into the next part. So can you repeat which one is the DDS priority type 1? Can you repeat what is which one is follow that category?
So to get priority one, you need priority one for any of the three. Okay. So for all three, you're going to need priority one. But basically, the main thing is for shared living and for group home, you have to be DDS priority one. Ok. Thì giống như trong cái thông tin cô Cathy cung cấp á, thì ngoài cái 25 cho tới 30% mà các em nhận được cái sự hỗ trợ về nơi sinh sống mà không có gia đình tham dự, Okay. thì những cái số còn lại thì sẽ là các em sẽ sinh sống ở đâu và gia đình sẽ dùng những cái nguồn tài nguyên cũng như các nguồn tài chính từ cơ quan nào hoặc là do đâu mà có để thì DDS họ đã phân chia ra những cái tiêu chuẩn để mà có thể gọi là cái để họ có thể cung cấp. Thì cái đầu tiên cô Cathy muốn chia sẻ ở đây á, là cái điều kiện thứ nhất người ta gọi là ở cái quyền ưu tiên thứ nhất của DDS. So who gets DDS priority one? There's a 3-part test. The first part is characteristics of the individual. And that means, does DDS think that this person is healthy and safe in the family home? And usually this means, do they have aggression? Do they have self-injurious behavior? Or do they have pica, which is eating things that are not food? Thì để mà đạt được cái tiêu chuẩn ưu tiên 1 của DDS thì những cá nhân mà khiếm khuyết hoặc là những cá nhân cần sự hỗ trợ của DDS về nhà cửa thì cần được qua 3 cái tiêu chuẩn để họ kiểm tra. Cái thứ nhất là cái cá nhân đó là họ khi họ sống ở nhà với gia đình hoặc cha mẹ nó có an toàn hay không, cá nhân nó có thường bị dễ làm tổn thương chính bản thân mình hay không, hoặc là các cá nhân đó có những cái khiếm khuyết chẳng hạn như là hành vi hoặc là có thể ăn những cái đồ vật mà không phải là thức ăn chẳng hạn. Đó là những cái tiêu chuẩn mà họ có thể dùng để kiểm tra đánh giá là cái cá nhân đó có đủ tiêu chuẩn để có quyền ưu tiên 1 hay không. And the second criteria is the characteristics of the family, the caregivers. So sometimes there are reasons why the caregivers may not be able to keep the person healthy or safe because of their own health history. So for example, maybe mom is legally blind, or the family just took in grandma who has Alzheimer's. Mom is a single parent and has to go out to work. Those are all reasons that DDS might look at to say, even though the individual's behaviors are not so extreme, the family is still not able to keep them healthy and safe in the home. Một cái tiêu chuẩn nữa mà để có thể xếp vào cái tiêu chuẩn của thứ hai đó là họ xem xét cái tình trạng của người cha mẹ hoặc là những cái cá nhân, những cái người giám hộ hoặc cái người mà chăm sóc các thành viên bị khiếm khuyết đó. Họ coi cái tình trạng của họ. Cô Cathy lấy thí dụ như cái tình trạng sức khỏe hay là về vấn đề hoàn cảnh sống. Một thí dụ, nếu như một người chăm sóc hoặc một người cha mẹ mà họ có khiếm khuyết, chính bản thân họ cũng khiếm khuyết hoặc có những cái điều kiện về vấn đề tình trạng sức khỏe mà ảnh hưởng tới cái việc chăm sóc, bảo vệ an toàn hoặc là sức khỏe cho cái cá nhân bị khuyết tật mà đang nói đối với chương trình DDS, thì đó cũng là một cái mà yếu tố mà người ta dùng để đánh giá coi thử cái thành viên bị khiếm khuyết hoặc bị tự kỷ đó có đủ tiêu chuẩn được cung cấp group home hay là những cái điều kiện sống chung với những người cung cấp dịch vụ. Mặc dầu cái người đó không có những cái hành vi hoặc là không có những cái mức độ mà trầm trọng ở cái khiếm khuyết của họ, thì đó cũng là một cái điều kiện để mà DDS họ có thể xem xét để coi
cái thành viên khiếm khuyết đó có hội đủ điều kiện quyền ưu tiên cho trong chương trình nhà cửa của DDS hay không? And the third criteria is the judgment of the person from DDS who's doing the assessment. And what's important here is that they don't know what you don't tell them. So they need to know whatever challenges you're facing. If all you do is tell them how well your child is doing, then they are going to take you at your word. So I call this the Cocoa Puff test. If your child kicks a hole in the wall at 2 a.m. because you ran out of Cocoa Puffs, DDS needs to know about it because they don't know what supports you need if you don't tell them. Trong một quyền ưu tiên thứ ba, xếp hạng thứ ba của DDS, đó là cái người họ làm đánh giá hoặc là họ làm những cái assessment khi mà họ gia đình xin vấn đề housing hay group home cho con cái của mình, thì cái người này họ chỉ có thể đánh giá và quyết định những cái gì họ biết. Họ không có biết những cái gì mà gia đình hoặc là cha mẹ cung cấp cho họ. Thành ra nếu như các anh chị, các bậc phụ huynh có những cái sự khó khăn hoặc là những cái vấn đề mà rất là mà trong cái việc chăm sóc con cái của mình đó, mà gặp khó khăn hoặc là gặp những thử thách, thì nên chia sẻ cho họ biết để họ có thể thấy được những cái gì mà cái hoàn cảnh gia đình cha mẹ đang đối diện trong cái vấn đề việc chăm sóc, bảo đảm an toàn hoặc là cái cá nhân đó được khỏe mạnh, sống đầy đủ, là lành mạnh chẳng hạn. Thì cổ đưa cái thí dụ là giống như khi mà mình có một người con như vậy, nếu như con mình thường bỏ chạy hay vậy trong khi mình đó, thì những cái ví dụ, những cái trường hợp nó xảy ra vậy, mình phải nên chia sẻ, báo cho họ biết. Tại vì những cái người họ đánh giá, họ chỉ biết những gì mình nói cho họ biết. Nếu mà mình không nói thì họ sẽ không biết, và nó sẽ ảnh hưởng tới cái quyết định cuối cùng sau khi họ đánh giá. And the other thing to be aware of is that DDS does not automatically do a prioritization process for residential unless your child has very extreme behaviors where DDS really already knows they need to be priority one. They're only going to do a prioritization if you ask them to do it. Một điều nữa là các anh chị nên ghi nhớ rằng là mặc dù các anh chị biết con mình nó hội đủ các điều kiện để mà có thể đạt được những cái quyền lợi ưu tiên 1 hoặc 2 hoặc 3 chẳng hạn, hoặc là thậm chí cả cơ quan DDS họ cũng thừa sức biết có những cái thông tin về con cái của mình luôn luôn là có những cái hành vi, những cái thái độ là hung hãn hoặc là nguy hiểm hoặc là rất là dữ tợn, thì mình cũng phải nên nói và chia sẻ và yêu cầu họ, cho họ biết. Tại vì nếu mình không làm thì chưa chắc họ phải làm. Tại vì mình đừng có nghĩ là con mình nó tự động sẽ đạt được hoặc là sẽ được xếp vào những cái quyền ưu tiên mà giống như theo như mình mong đợi. Mình nên lên tiếng chia sẻ và yêu cầu hỏi họ làm. So currently, most people, as I said, who are priority one are in group homes, but DDS is trying to move people towards shared living. And so if somebody does not have extreme behaviors and they are priority one, DDS is more likely to look for a shared living provider, which is again, a caregiver who lives in the same unit with the person with the disability. Usually this is in the home of the caregiver, but if the individual has their own home, so for example, if the person with a disability had a housing voucher, the caregiver could live with them. And
the reason that is important is that it is quite common for shared living caregivers to give up the job every 1, 2, or 3 years. So if you don't control the property with a voucher, for example, your family member may have to move a lot. Whereas if you control the property, when the caregiver doesn't want to do it, they move out and a new caregiver moves in. Một cái điều tôi muốn chia sẻ với anh chị ở đây nữa là cơ quan DDS hiện giờ họ đang có chiều hướng là chuyển đổi các thành viên, những cá nhân bị khiếm khuyết sống ở trong cái môi trường group home sang cái môi trường gọi là cùng chia sẻ, sống chung với những cái người cung cấp dịch vụ, những người hỗ trợ cho con cái, những cái thành viên khiếm khuyết đó. Thì tại vì là khi mà DDS họ chia sẻ, họ muốn chuyển đổi những cái môi trường hoặc là những cái kế hoạch, những cái điều kiện sống của các em, nhất là các thành viên, các em mà ở cái mức độ mà không có những cái hành vi dữ tợn hoặc là có những cái mức độ trình độ, cái kỹ năng về bản thân cao hơn so với các em bình thường mà bị khiếm khuyết, thì thường các em đó, những cái thành viên đó được cơ quan DDS họ chuyển sang cái môi trường mà gọi là share living, là có nghĩa các em có thể cùng sống chung với những người cung cấp việc hỗ trợ hoặc là những người mà mình thường gọi là caregiver. Thì đó là trong cái trường hợp mà những các em mà thí dụ có được cái tiêu chuẩn hoặc được cung cấp nhà housing của chính phủ hoặc là Section A, hoặc có cái voucher Section A, thì thường là những cái người đó họ sống ở trong cái môi trường nhà cửa của chính phủ và được những người caregiver đó thì họ can I verify the caregiver, can they live with the individual disability in the housing? Not in the family home, but No. for example, if the family owned a home that had a 2-bedroom accessory apartment, Okay. and the caregiver and the individual could live in the accessory apartment. Okay. But the individual and the caregiver have to live in the same unit, and they can't live in the same unit as the rest of the family. Oh, I see. So they have to live separate from the family. Right. Okay. Thì For shared living. okay. Thì khi mà các thành viên mà các em khiếm khuyết mà được nhà chính phủ cung cấp theo diện gọi là housing á, thì các người caregiver có thể sống chung với các thành viên khiếm khuyết đó với một cái điều kiện là cái người thành viên khiếm khuyết đó không có thể sống chung với những cái thành viên còn lại của gia đình. Họ phải sống cái riêng biệt unit, là cái căn hộ, cái apartment. Một cái điều thứ hai nữa là trong cái trường hợp đó thì khi mà một cái người caregiver họ thường có thể họ làm việc, không phải họ làm việc hoài đối với con mình hoặc con em hoặc là cá nhân bị khiếm khuyết, họ có thể làm việc một thời gian họ nghỉ, thì thường các người đó họ phải move ra, chứ không phải là các thành viên mà có bị khiếm khuyết phải move ra. And it's important to realize that if DDS offers you priority 1 at the age of 22 and you turn it down, you may not be offered it again until something substantial changes in the ability of the family to provide care. So I've seen it happen where the family says, we're just not ready yet. And they come back to DDS a few years later and DDS says, you're doing fine. Come back to us when things are going badly. Trong cái trường hợp mà khi các anh chị mà xin cái quyền được thừa hưởng những cái quyền ưu tiên về nhà cửa của DDS, mỗi khi họ đã chấp thuận cung cấp những cái nhà cửa cho con em mình mà gia đình từ chối, không chấp nhận, thì không có nghĩa là họ sẽ
trở lại mà lên tiếng là muốn cung cấp cho con em của mình lần thứ hai, có thể sẽ không bao giờ họ cung cấp, họ lên tiếng nữa, trừ khi là có những cái trường hợp thay đổi rất là đáng kể trong cái môi trường của phụ huynh hoặc là những người giám hộ hoặc là những người cung cấp sự chăm sóc cho các thành viên khuyến khuyết đó. So priority one only applies to people who have an intellectual disability, which is people with an IQ of 70 or below. If somebody has an IQ above 70 and they have autism, they are eligible for some supportive services from DDS, but they are not eligible for 24/7 supports in terms of budgeting. However, if somebody like that has their own place to live, so again, let's say they have a housing voucher or a subsidized apartment, and DDS looks at them and says, oh, you need 20 hours of support a week, we'll fund that. But they're not going to pay the rent, and they're not going to pay somebody to live there with you. Okay. So can you repeat the first part of your So statement? basically, DDS provides some services to people with autism, Yeah. but they will not budget for residential, for full-time residential for people with autism unless they also have an IQ of 70 or below. Okay. Thì giống như là cô Cathy nói, cái quyền ưu tiên 1 của DDS thì thường thường họ cung cấp nhà group home hoặc nơi sinh sống cho các thành viên mà bị khiếm khuyết tự kỷ, thì hầu hết là được xếp vào là bị khiếm khuyết ở mặt trí tuệ. Thì các thành viên đó sẽ có thể được cung cấp nhà cửa hoặc là môi trường sống group home ở trong cái quyền ưu tiên 1. Tuy nhiên, nếu như các thành viên khuyến khuyết đó có những cái môi trường sống, thí dụ như nhà cung cấp nhà housing, hoặc là họ có cái quyền được cung cấp nhà theo cái diện Section A, không có nghĩa là DDS họ sẽ cung cấp là những cái người mà cung cấp sự hỗ trợ hoặc là chăm sóc 24/7 theo như mình thường thấy ở các group home hoặc là trường nội trú, mà họ chỉ có thể là trả tiền hoặc là cho một cái dịch vụ gọi là những người tới hỗ trợ cái số lượng giờ nhất định nào đó ở trong mỗi tầng. Thí dụ có nói, thí dụ một cá nhân sống ở cái căn hộ hoặc là một cái căn nhà thuê theo diện Section A, thì họ có thể cung cấp thí dụ 10 tiếng, 20 tiếng tùy theo cái nhu cầu cần thiết của một cá nhân khác nhau. DDS chỉ cung cấp những cái dịch vụ như vậy, chứ không có phải là cái dịch vụ 24/7 mà luôn luôn có nhân viên hoặc là cái người hỗ trợ hoặc là caregiver ở bên cạnh chăm sóc cho các thành viên khuyến khuyết đó. Sorry? Can we take a pause here for the Q&A? Yes. This is a good point that related to one of the questions in the chat. I would like to tackle the first question here. When you show the first slide of the statistic of the adult who cannot work, so are there any statistics showing the breakdowns by the reasons why those adults are unable to obtain a job? For example, you just raised a point of the adult who had autism but doesn't have like the low IQ, had to pay their own the rent or the rent. So how can they get a job of obtain a job to pay for their own? Usually comes down to two things. It usually comes down to two things, and sometimes both of them. One of them is the soft skills. People might get hired, but they get fired. And it's because they have difficulties getting along with their employer and their employees. And they may not be doing anything wrong,
but they may make their employer feel uncomfortable, or they may be too honest, or, they don't know the hidden rules about, what you aren't supposed to do and what you are supposed to do. So that's one reason. And related to that, another big problem is daily living skills. It's the ability to take a shower and get dressed and get on the bus and make it to work on time is more closely connected to employment success than IQ. That's one reason. The other reason is I see a lot of people who are very successful if they work 20 or 25 hours a week. But if they try to work more than that, they can't handle the pressure and they get in trouble and they get fired. So they just don't make enough money to be able to afford rent. Thì để giải thích cái câu hỏi của một vị phụ huynh đó là tại sao 80 cho 90% của các thành viên ở độ tuổi người lớn mắc chứng hội chứng tự kỷ không có thể làm việc được, thì cô Cathy giải thích có một vài lý do khác nhau. Lý do thứ nhất là không phải là các em không thể làm việc được, mà lý do các em có cơ hội được nhận vào làm việc, nhưng vì lý do, ví dụ như các em, lý do thứ nhất, các em có thể không có làm việc chung với các thành viên trong cái môi trường lao động, thí dụ các đồng nghiệp chẳng hạn, họ không có làm việc với nhau được. Đó là cái lý do họ bị mất việc. Hoặc là họ không có cái khả năng về giống như là khả năng sinh sống hàng ngày chẳng hạn, làm sao để mà chăm sóc về vệ sinh của mình, rồi ăn mặc chỉnh tề, rồi làm sao mà để thể dùng xe bus hoặc là phương tiện giao thông công cộng để đi làm, hoặc là có thể họ không có biết được là những cái luật lệ mà ngấm ngầm ở trong cái môi trường làm việc, cái nào nên làm, cái nào không nên làm. Đó, chính nó những cái lý do đó làm cho họ bị mất việc. Hoặc là có thể những cái đồng nghiệp họ cảm thấy không có thoải mái làm việc chung với các cá nhân bị khuyến khuyết, đó cũng là cái lý do có thể họ bị mất việc. Một cái lý do nữa đó là các thành viên bị khiếm khuyết giống như tự kỷ hoặc những khiếm khuyết khác, họ có thể làm việc 20 hoặc 25 tiếng trong một tuần, nhưng để mà có thể làm việc mà có đủ chi phí về tài chính để trả tiền thuê nhà hoặc là trả tiền mà những cái nơi mà thuê nhà với cái giá thấp, thì họ phải làm việc hơn cái số lượng là 20-25 tiếng đó. Nhưng ngược lại, đối với các thành viên khiếm khuyết đó là một cái áp lực rất là cao. Thành ra do đó các vấn đề đó thường dẫn đến cái việc là bị đuổi hoặc là các em bỏ việc chẳng hạn. Đó là một trong những cái lý do mà làm sao là các em không có đủ tiền để mà chi trả cho cái việc thuê nhà, hoặc là chi trả cho cái việc có cái môi trường sinh sống cho bản thân. And just to add on to that, the people I've seen who, to my mind, are successful, they're not working full time and they can't fully support themselves. But I've seen people who are very successful, for example, working the night shift at the UPS warehouse, packing the trucks. And they've worked there, they work 20 to 25 hours a week. They've worked for 20 years. They're members of the union. They're well respected and they live in subsidized housing. And they have a rich, full life, but they're not self-supporting. Can you verify that? I'm really confused. So I've seen people where they have these jobs where they work for the shipping company overnight in the warehouse. So they pack the trucks, the UPS truck or the FedEx truck. Yep. So they don't have to interact with customers. They don't really have to interact with much of anybody. They know the job, they do the job. They do very well. And they are successful doing it for 20 to 25 hours a week.
And so they can't work any more than that, but they're working as much as they can, and they're very good at it. They still need subsidized housing, but they really have a full life. Ok. Thì một cái nhóm người theo tôi nghĩ có thể mình gọi là họ thành đạt, thành công là những người họ có thể làm việc từ 20-25 tiếng đồng hồ trong một tuần. Và trong cái môi trường làm việc của họ thì thường là vào ca đêm và làm trong những cái nơi môi trường mà họ không có cần phải có những cái kỹ năng giao tiếp với khách hàng. Họ chỉ làm việc có thể là tự làm một mình hoặc là làm theo cái kế hoạch sắp xếp của những cấp trên, chẳng hạn như ở những cái nơi mà như mình thường biết là những cái công ty vận chuyển như FedEx hay UPS, thì các thành viên đó họ làm việc ban đêm. Họ có thể là khuân vác sắp xếp những cái kiện hàng trên xe, xuống xe, hoặc ở những trong cái nhà mà những cái nơi trung tâm điều phối của các công ty đó. Thì những cái thành viên này họ có thể làm việc và thành đạt, thì cái số tiền họ do công việc họ làm được trả thì họ có thể đủ chi trả cho những cái điều kiện nhà cửa, như chẳng hạn như là housing hoặc là Section 8, thì họ hoàn toàn có những cái cuộc sống rất là tương đối đạt được giống như những cái nhu cầu sống căn bản. Thank you, Okay, Kathy. I'm going to try to move a little faster here so we can get to everything. I did just see the question in the chat about residential housing options, but that's very far down in the presentation. So I want to start moving a little faster here. Just one quick question. When you mentioned about the priority category, like priority 1, priority 2, like that, and the safety, what about the elopement? Is that considered one of the safety That's part of criteria? this. So yeah, you got to make sure they know about elopement. My husband ran cross country and track in high school. And by the time my son was 16, he could run faster than my husband. So my son will go out the window and go running down the street to try to go to McDonald's. And he has no sense of traffic safety, and he runs faster than we do. And he may do it at 2 in the morning. DDS needs to know about that. Thì cái câu hỏi của chị Mai của mình trong một cái ô chat nói về một cái trường hợp mà các em, các thành viên mà có cái khuyến khuyết mà các em có những cái hành vi là thường bỏ nhà đi, mà không nhất thiết là ban ngày hay ban đêm. Các em có thể là 1-2 giờ sáng chẳng hạn, các em bỏ đi, đi ra ngoài ở nơi cộng đồng, nơi mà các em không có thể biết được về vấn đề làm sao đi đâu, làm sao để có thể trở về nhà an toàn, hoặc là không có biết được những cái gì khi các em liên quan tới an toàn băng qua đường hoặc là nơi công cộng. Thì trong trường hợp các con em của mình như vậy thì phụ huynh nên nói cho DDS biết đó là những cái thử thách mà không những riêng các em mà kể cả các bậc phụ huynh mình phải đối diện hàng ngày, để cho họ biết được. Từ đó họ có những cái quyết định để mà con em mình có thể đạt được những cái quyền ưu tiên theo xếp loại của DDS. Thank you. Okay, and very quickly, I see somebody asked about the difference between shared living and a group home. A group home is a home where 4 or 5 individuals live, and staff work shifts to cover all the time, but nobody lives there other than the people with disabilities. In shared living, the person with the disability lives in the same home with a caregiver or caregiver family and possibly one other person with a disability, and the caregiver gets paid a stipend by DDS. And then what about the residential home living? Is that a different term? When you say Residential home residential living? home, what do you mean? Yeah, that's what I'm trying to figure out too. Is that So another residential, term? I hear residential home and I hear group home. Okay, okay. Thank you for You know, clarification. so that's DDS is paying for a home where people live and no staff live there. That's a group home. It's also called a community residence.
The third option, I think I understand the confusion. The third option was, let's say Johnny lives in his own subsidized apartment, 2-bedroom apartment. Or sorry, 1-bedroom apartment. He lives in his own 1-bedroom apartment. But DDS sends people in 35 hours a week. That's the third option. Anytime DDS is sending in more than 30 hours a week of wraparound services, that's the third option in community-based residential supports. Chị Mai có nghe rõ thông tin của cổ chia sẻ, chị Mai có thể dịch lại chị. Em chỉ nghe được phần thứ 3 thôi à. Dạ. Là theo cổ giải thích là mình có 3 cái sự lựa chọn. Một cái là gọi group home, cái share living, một cái thứ ba, loại thứ ba là cái từ residential home living á, là cái từ đó gọi là community residential home living. Cái từ họ dùng thôi, cái đó là một cái wrap around chương trình wrap around program. Thì miễn sao hình như Catherine, can you please confirm, is it 30 hours or 35 hours? When did it has to be at least 30 hours of wraparound service for DDS to consider it in this category. Right. And they don't call it residential home. They just call it the third category in community-based residential supports is people who have 30 hours of wraparound services. Thì có nghĩa là cái sự lựa chọn thứ ba là họ gọi là cái ví dụ một người sống trong một căn nhà, một chung cư một phòng, và DDS gửi người giúp việc tới 30 tiếng trở lên á, thì cái đó là được gọi là cái chương trình wrap around, là họ tới gọi là như là support, là về gọi là hỗ trợ mình thôi, tới là giúp mình thôi, chứ không có nghĩa là người đó gọi là sống trong cái group home hay là trong cái share living hoặc là trong residential, họ không có dùng cái từ đó. Đó là họ chỉ là một người sống riêng biệt, sống riêng tự lập, và DDS gửi người tới hỗ trợ giúp họ trong cuộc sống hàng ngày 30 tiếng trở lên. Đó là cái option thứ ba, cái sự lựa chọn thứ ba là DDS có thể giúp mình về phần đó. Có gì anh Quân, có gì em nếu mà mai mà có thiếu thêm chi tiết anh Quân có thể nói thêm giùm em ha. Cảm ơn nhiều. Yeah. Thank you, Kathy. Sure. So this is all very overwhelming, but the good news is that separation of housing from services is actually best practice. Finding housing is challenging, but it can lead to better outcomes. You get to choose who you live with. In a group home, you have no choice over who you live with. If the service provider agency is a poor fit, you can change providers without moving. And finally, if a live-in caregiver quits, the caregiver leaves, not the person with the disability. Thì ở đây cô Cathy nói là nếu như trong các vấn đề giống như trong các kế hoạch cho các thành viên ở độ tuổi người lớn, thì mình phải nên nói là cái vấn đề nhà cửa mình nên tách rời ra với những cái dịch vụ trong cuộc sống hàng ngày của cái cá nhân đó. Tuy là về vấn đề mà mình tìm kiếm nhà cửa cho con em mình, nó rất là một cái vấn đề rất là khó khăn và căng thẳng. Mình phải làm nhiều cái bước cũng như những cái khâu về vấn đề giấy tờ khác nhau, nhưng nó có thể sự cố gắng của mình nó sẽ đưa đến những cái kết quả tốt. Một cái điều mà cổ chia sẻ nữa là mỗi cá nhân mà có các em khuyến khuyết á, thì có thể chọn được rằng là mình sống với ai, mà sống với những người mà có thể các em thích. Thứ hai là khi trong trường hợp mà các em sống mà có những cái cơ quan, những cái tổ chức mà họ cung cấp những cái người mà hỗ trợ, những người mà tới giúp đỡ các em á, nếu họ không làm được đúng tiêu chuẩn theo cái sự cần thiết của các em á, thì mình có thể, hoặc là các em có thể yêu cầu thay đổi những cái người hỗ trợ đó, mà các em không cần phải di chuyển cái nơi các em sinh sống. Trong một cái trường hợp nữa, thí dụ như một người hỗ trợ mà sống chung với các em ở trong cái môi trường gọi là chia sẻ hoặc là share living đó, nếu như cái người mà caregiver hoặc là những người cung cấp những cái dịch vụ chăm sóc cho các em họ bỏ công việc đó,
thì cái người đó họ phải, theo luật là họ phải dọn ra, họ phải không được có quyền sống ở đó rồi, chứ còn các em không có phải dọn đi. Okay, now. So we're going, wait a minute. So we're not going to panic, we're going to plan. And families need to develop a housing strategy that they can implement over time. 5 to 10 years is not uncommon. You want to start taking concrete steps at 18. Do not wait until you're ready for your family member to move out, because when you start taking steps is when that 5 to 10 year clock starts. Thì mình, giống như tôi chia sẻ là nó khó khăn, nó có thể gặp nhiều cái thử thách, nhưng mà mình đừng có phải lo lắng nhiều quá. Thì thông thường những cái gia đình mà họ bắt đầu có những cái phương pháp mà chuẩn bị cho cái việc nhà cửa để có thể đạt được những cái mục tiêu về vấn đề nhà cửa cho các con em mà bị khiếm khuyết của mình, thì thường là nó phải họ chuẩn bị 5-10 năm thì nó không có phải thường thấy. Nhưng mà cái mà theo tôi muốn chia sẻ là mình phải nên bắt đầu khi mà các em ở độ tuổi 18, chứ đừng có đợi cho tới khi cái thời gian mà các em gần mua ra, thí dụ như cái lúc mà mình muốn các em mua ra sống riêng chẳng hạn, thì lúc đó thì quá chậm trễ. We're going to talk about what I call the housing equation, which is the rules that govern which government programs can be combined, which cannot be combined, what they can be used for, and where they can be used. Thì để mà có làm giống như một cái công thức để mình làm sao mà mình có thể đạt được cái mục tiêu về housing, nơi sinh sống cho các em, thì mình có những cái quy luật để mà có thể mà quyết định là thì dụ cái chương trình cơ quan nào bao gồm những cái chương trình hoặc là những cái nguồn tài nguyên nào họ không có thể làm cung cấp vấn đề nhà cửa đó. Họ có thể, những cái nguồn tài nguyên, những cơ quan đó họ có thể làm gì và ở đâu. It's important to save money before age 18 if possible, and never in the person's name, although the person can be the beneficiary of an ABLE account or a special needs trust, and I'll talk about what those are later. Thì để mà mình có thể đạt được thì trước hết là mình nên, giống như gọi là mình nên tiết kiệm để dành cái vấn đề tài chính trước khi ở các thành viên ở độ tuổi 18 nếu như mình có thể. Nhưng đừng có bao giờ để cho các thành viên đó đứng tên ở trong những cái tài khoản đó, như những cái tài sản đó, ví dụ như là tài khoản tiết kiệm hoặc là nhà cửa hoặc là những cái gì mà mình gọi là thừa hưởng, mặc dù những cái người đó họ có thể đứng tên ở những cái nguồn tài sản, ví dụ qua các giống như là nguồn gọi là Special Needs Trust Fund chẳng hạn, hoặc là những ABLE account. It's important that the person develop their daily living skills. That's the shaving, showering, dressing, etc. This will reduce the need for paid support. And you want to build a circle of support around the person. So family, friends, acquaintances, because mom and dad will not live forever. Một cái trong những cái điểm trong cái kế hoạch để mình đạt được cái mục tiêu về nhà cửa, môi trường sống của nó, là mình nên giúp cho con em của mình, các cá nhân mà có khiếm khuyết học được những kỹ năng sinh sống hàng ngày, càng nhiều càng tốt. Bởi vì khi các em đạt được nhiều cái kỹ năng ở mức độ cao, thì cái tiền chi phí cho mình chi trả cho những cái người hoặc là những cái cơ quan về vấn đề hỗ trợ giúp đỡ cho các thành viên đó trong cuộc sống hàng ngày, nó sẽ giảm đi ở cái mức tùy theo cái khả năng tự lập của các em. Một điểm nữa tôi muốn chia sẻ là gia đình nên bắt đầu xây dựng được một cái
vòng tròn hoặc là một cái nhóm hỗ trợ xung quanh cái thành viên bị khiếm khuyết đó. Tại vì theo như mình biết, cha mẹ cũng như những cái thành viên gia đình không có thể nào sống đời với các em khiếm khuyết đó mãi. Okay, so this is the housing equation. Our housing expenses plus food plus supportive services gives us our basic housing. This does not include spending money, transportation, what people do during the day. And remember, supportive services almost always cost more than the housing expenses. Thì đây là một cái công thức để mình tính được có thể là những cái căn bản cần có, gọi là cái môi trường sống. Thứ nhất là nhà cửa, cộng thêm là tiền chi phí cho thức ăn. Thứ ba, cộng thêm cái tiền cung cấp cho những cái người mà họ tới phục vụ hỗ trợ cho cái cá nhân khuyến khuyết đó. Thì ở đây á, là chỉ ba cái phần này thì mình thấy được là kết quả của một cái tổng số tiền chi phí cần có để cho một cái môi trường sống của một cá nhân khuyến khuyết. Chưa kể là những cái khoản tiền như chi phí cho những cái khoản mà trong cuộc sống hàng ngày, thí dụ như phương tiện đi lại hoặc là những cái dịch vụ khác. Nhất là những cái dịch vụ mà hỗ trợ thì nó thường là nhiều hơn với cái vấn đề chi phí cho nhà cửa. Okay, so you can see that I've put different government services in columns under the 3 blocks in the housing equation. And if a service appears in a column, you can use it for that. So you'll see that the things in the boxes appear in all 3 columns. So SSI can be used for housing or for food or for supportive services. But then there are other things that only appear in one column. You can only use Section 8 for housing. You can only use food stamps for food. You can only use Mass Health for services. Ở đây á, tôi chia sẻ muốn các anh chị sẽ thấy được rằng là trong nhiều cái nguồn tài nguyên á, thì mình có thể dùng cho cả 3 cái yếu tố trong vấn đề môi trường sống của các cá nhân khuyến khuyết. Nhưng có một số nguồn tài nguyên thì mình chỉ dùng ở trong mỗi cái trường hợp nhất định. Thí dụ ở đây tôi cho các anh chị thấy là tiền SSI, tiền SSDI thì có thể dùng trong vấn đề nhà cửa, có thể dùng cho chi phí thức ăn hoặc là chi phí cho cái vấn đề dịch vụ hỗ trợ. Cũng giống như DDS hoặc là DMS thì những cái nguồn tài nguyên từ các cơ quan chính phủ này có thể dùng cho 3 cái yếu tố trong cái môi trường sống của các cá nhân đó. Nhưng bên cạnh đó thì có những cái nguồn tài nguyên mà chúng ta chỉ có thể dùng trong một số chi phí nhất định. Thí dụ như vấn đề Section A. Thì ở đây Section A thì các anh chị thấy chỉ chi trả cho cái việc house nhà cửa. Hoặc là food stamp thì chỉ có vấn đề chi trả cho việc về thức ăn. Còn Mass Health về vấn đề bảo hiểm sức khỏe thì chỉ trả cho những cái vấn đề dịch vụ cung cấp cho cái cá nhân đó. Thì các anh chị thấy ở đây có những cái nguồn tài nguyên. Nói chung là mình có thể dùng cho nhiều cái mặt chi phí trong các nhiều cái chi phí trong cuộc sống của cá nhân, nó nhiều ở cái mặt lĩnh vực khác nhau, nhưng cũng có là nguồn tài nguyên mình chỉ có thể tận dụng hoặc là dùng trong một cái khía cạnh nào đó nhất định trong cái môi trường sống của cá nhân khiếm khuyết đó mà thôi. In answer to the person who asked if their son lived with their siblings, could someone from DDS stay with them while the siblings work? DDS would expect the person with a disability to attend a day program. And day programs are run by Mass Health. Thí dụ giờ tôi thấy là một khuyết một cá nhân có khuyến khuyết sống chung với một anh chị gì đó,
thì tất nhiên họ DDS họ luôn luôn mong đợi là cái người khuyến khích đó tham dự những cái chương trình sinh hoạt hàng ngày, mà cái chương trình sinh hoạt hàng ngày đó thì được dùng cái nguồn tài chính hoặc là cái nguồn tài nguyên do Marcel họ cung cấp. Excuse me, Kathy, I just want to add one more thing into Anh Quân translation, just for clarification. Cái câu hỏi của phụ huynh hỏi là nếu mà có một người con đó sống chung với anh chị, mà nếu mà anh chị đi làm á, thì DDS có gửi người tới phụ chăm sóc cái người con đó ở tại nhà hay không? Thì câu trả lời của cô Kathy nói là không, tại vì nhưng mà DDS sẽ có người tới dẫn cái người đó đi qua cái chương trình ban ngày như day program á, một cái chương trình mà sinh hoạt ban ngày á, là dẫn họ ra ngoài để đi sinh hoạt, là sinh hoạt những cái như tập luyện những cái kỹ năng khác, chứ họ không ở tại nhà của cái người đó mà chăm sóc cái người bị khuyết tật đó ở tại nhà. Đó là nói rõ hơn một chút về phần đó. Dạ. Cảm ơn chị Mai. Yeah, thank you. Thank you. So now I'm going to talk about the cash benefits. And the first one I'm going to talk, and cash benefits can be used for housing, food, or services. And the first one I'm going to talk about is SSI. And SSI stands for Supplemental Security Income. It is limited to people who are elderly, blind, or disabled, have extremely low income, and countable resources of less than $2,000. Thì một cái chi tiết mà tôi muốn chia sẻ kế tiếp là về vấn đề tài chính tiền. Thì tiền ở đây, cái quyền lợi tiền ở đây thì có thể dùng cho những cái việc như là nhà cửa, thức ăn hoặc là những cái dịch vụ. Thì cái nguồn tiền đó, thứ nhất mình có thể là tận dụng là từ SSI, là một cái nguồn income do Sở An sinh xã hội họ cung cấp. Thì cái số tiền này họ cung cấp cho những người mà có thể là income hoặc là income low income hoặc income thấp. Okay. Now, SSI pays anywhere from $648 to $1,295 a month, and it depends on where the person is living. And part of this amount is paid by the federal government, and the rest is paid for by the state of Massachusetts. How much is paid by the I haven't gotten there yet. No, I mean, like, can you tell me how much the federal? Okay. So if somebody is living with mom and dad, it's going to pay, the two of them together will be $648 a month. And some of that will come from the federal government, but the rest will come from the Massachusetts State Supplement Program. Okay. But if the person lives in their own, if they live in a group home, for example, it's going to pay $871 a month total from the feds and the state. Okay. If the person's in their own apartment, it's $955 a month collectively from the feds and from the state. And if they live in an assisted living facility, it's $1,295 in total from the feds and from the state. Okay. Thì theo cái thống kê của cô Cathy là có cung cấp cho chúng ta, thì tùy theo các cá nhân khuyến khích đó sống ở trong môi trường và sống ở đâu, mà cái số tiền được nhận từ cơ quan chính quyền liên bang cũng như chính quyền tiểu bang, gọi tắt là SSI á, thì từ 648 đồng cho tới khoảng 1.295 đồng mỗi tháng, tính theo cái thời gian hiện tại. Thì cái số tiền, trước hết số tiền đó được cung cấp bởi chính quyền liên bang từ cơ quan Sở An sinh xã hội, và số còn lại sẽ được
cung cấp bởi chính quyền của tiểu bang Massachusetts. Cổ cho thí dụ như nếu như các cá nhân đó nhận được 648 đồng thì một phần lớn là từ cơ quan an sinh xã hội của liên bang chi trả, và số còn lại thì được trả bởi chính quyền tiểu bang Massachusetts. Thì tùy theo cái môi trường và điều kiện sinh sống mà cái cá nhân đó được nhận ở cái số tiền, tổng số tiền nó khác nhau. So for example, my son lives in a group home. He gets about $830 a month from the feds, and he gets about $40 a month from the state. Thì tôi lấy một ví dụ giống như con trai của tôi sống ở trong cái môi trường group home, thì cậu ấy nhận được là 831 đồng từ liên bang và 40 đồng từ tiểu bang. Okay, so I'm sure someone right now is going, wait a minute, my kid is on SSI and they're not getting that much money. And the reason for that is that if the person has other income above $85 a month, they will start to reduce the benefit by 50 cents on the dollar. So for example, let's say that Johnny has a part-time job collecting the grocery carts at Stop and Shop. And Johnny makes $100 a month. That's $15 a month above the 100. So he has to report that extra $15 to Social Security every month. And the next month they reduce his benefit by $7.50. So they reduce 50% of the amount he earned above the It's allowed. above the $85 a Okay. month. Yes. Yep. Thì một cái điều cô Cathy muốn chia sẻ nữa, nếu như các cá nhân bị khiếm khuyết, họ có thể đi làm, họ có thể thu nhập được bởi cái tiền họ trả lương. Nếu như cái thu nhập của họ nhiều hơn 85 đồng một tháng thì cái số tiền mà họ nhận được từ cơ quan SSI á sẽ bị giảm đi 50% so với cái số tiền mà họ vượt trội cái mức quy định họ cho phép. Cô đưa một cái thí dụ. Anh John này, ảnh làm việc giống như là giúp mà đi thu lượm các chiếc xe trong của siêu thị Stop and Shop. Ảnh được nhận là 100 đồng một tháng. Thì so với cái mức quy định, ảnh vượt trội là 15 đồng. Thì cơ quan SSI sẽ giảm đi cái số tiền hàng tháng ảnh được là 7 đồng 50 cent. Có nghĩa là họ sẽ giảm đi 50% mà cái số tiền phụ trội của cá nhân đó được hưởng mà do làm mỗi tháng. But there's a cap on how much they will take back. The most they're going to take back is 1/3 of the federal portion of the benefit plus $20. Can you explain a little more about the cap? So if I'm gonna make the numbers up a little bit so that Yes. the math is. So if the federal portion of the benefit was $750 a month, Okay. the most they're going to take is 1/3 of that, which is $250 plus $20. So the most they're going to reduce it by is $270. Okay. Again, I pulled those numbers out of the air to make the math easy, but it's 1/3 of the federal portion plus $20. So the maximum they can reduce benefit is the 1/3 of the amount from federal. Is that correct? Plus $20. Yeah. Thì cái số tiền, cái vấn đề cô chia sẻ là cái luật họ quy định là cơ quan liên bang SSI họ có thể giảm đi cái số tiền họ cung cấp cho các cá nhân đó mỗi tháng, nhưng trong luật họ quy định chỉ có được là tới mức độ là 1/3 của số tiền do liên bang cung cấp cộng thêm 20 đồng. Thí dụ bây giờ cô đưa thí dụ cá nhân đó nhận được 750 đồng từ
cơ quan của chính quyền liên bang, thì 1/3 đó là 250 đồng cộng 20 đồng là 270 đồng. Có nghĩa là số tiền cơ quan liên bang hoặc là cơ quan SSI có thể cắt giảm tối nhiều nhất là 270 đồng thôi, không thể cắt giảm hơn số tiền đó. Okay. And it's not just earned income. If the family is giving food or money to the person, they have to report the value of that as well, and that can also reduce. Nếu trong cá nhân đó họ được giống như nhận được cái số tiền hoặc là sự hỗ trợ về giống như thức ăn hay này nọ, thì họ cũng phải báo cáo cái đó với cơ quan về vấn đề cơ quan của SSI hoặc là những cái nguồn mà thu nhập income hàng tháng từ cơ quan chính phủ. An important thing about SSI is if somebody is on SSI based on their own income as an adult, it automatically makes them eligible for mass health. And mass health is what we call Medicaid in Massachusetts. And that's very important because Medicaid is how you pay for long-term services and supports. Nếu như một thành viên mà bị khiếm khuyết mà họ sống thu nhận được cái income từ cơ quan SSI, thì tất nhiên những cái thành viên đó họ đủ điều kiện để được hưởng cung cấp mass health hoặc là trở thành là gọi là mình có thể gọi là Medicaid của tiểu bang Massachusetts, mà cái này dùng để cho chi trả cho những cái dịch vụ lâu dài. Okay. SSDI is Social Security Disability Insurance. And SSDI is a different cash benefit. And you'll notice we call it insurance. That means somebody paid in for it. And SSDI is based on a work history. When they take money out of your paycheck every week for Social Security, that's the premium you're paying into Social Security, whether it's for your Social Security retirement or if you need disability, it's for the SSDI, it's the premium. So SSDI is always based on a work history. Một cái chương trình mà được chi trả từ chính quyền liên bang nữa, cũng trả bằng tiền để cho mình trong những cái cá nhân ví dụ như bị khiếm khuyết hoặc là thì đó gọi là SSDI. Theo như mình hiểu được là cái chương trình an sinh xã hội mà bảo hiểm cho các cá nhân bị khuyết tật, mà cái tiền này là dựa trên cái quá trình làm việc của cha mẹ hoặc là cái cá nhân đó hoặc là cả hai. Thì ví dụ như một cá nhân đó khi mà cha mẹ họ đã làm việc cả cuộc đời ví dụ chẳng hạn, nhưng mà khi cha mẹ retire thì cái tiền đó sẽ được bắt đầu họ có đủ tiêu chuẩn để nhận được những cái tiền từ cái cơ quan sở an sinh xã hội của chính quyền liên bang hoặc như tiểu bang, hoặc là cha mẹ chết hoặc là chính cái cá nhân đó họ bị khiếm khuyết. Đó là những cái số tiền mà cơ quan SSDI. And traditionally, it's based on the work history of the individual. So you might see someone who's 50 years old and they hurt their back and they can't work anymore and they get SSDI. But it can also be a person who, let's go back to Johnny in the shopping carts. After he's worked enough Social Security quarters, he'll start to get a small SSDI check. And when he gets that small SSDI check, they'll reduce the amount of his SSI so that the two taken together still come to the same amount. Trong trường hợp thí dụ như một cá nhân họ làm việc trong cả một cái đoạn
khoảng thời gian trong cuộc đời của họ dài, thí dụ tới lúc họ 50 tuổi, họ vì lý do họ bị chấn thương, họ không có thể tiếp tục làm việc nữa, thì họ sẽ được nhận tiền từ cái cơ quan đó, là cái tiền gọi là SSDI. Hoặc là giống như một cá nhân, giống như tôi đưa ra thí dụ giống như John này, ảnh làm việc ở Stop and Shop, thì trong khi ảnh làm việc ảnh nhận cái tiền income từ SSI, nhưng khi mà ảnh bắt đầu có làm việc, có nhận chết, thì cái số tiền hàng tháng ảnh cũng có dùng để đóng thuế trả, thì cái số tiền đó sẽ được chuyển và họ được trả bởi hai cái nguồn tài chính, cái nguồn funding từ cơ quan SSDI và cơ quan SSI. Thì tuy là hai cái họ trả gộp chung với nhau, nhưng cái số tiền, cái tổng cộng số tiền vẫn như theo tiêu chuẩn của cái cá nhân đó được quyền hưởng. But in addition to getting SSDI based on a work history, it's also possible if a person is what's called a disabled adult child, that is, they've got a permanent disability that was present before the age of 22, then they can start to get SSDI based on their parents' work history when the parent dies, retires, or becomes disabled. Okay. Ví dụ như trong một cái cá nhân mà họ bị khiếm khuyết, gọi là bị vĩnh viễn, và họ bị khiếm khuyết đó, thậm chí là họ bị khiếm khuyết trước khi họ trở thành ở cái độ tuổi 22 đi nữa, thì cái số tiền mà họ được thừa hưởng dựa trên cái quá trình làm việc của phụ huynh, cha mẹ của các bậc phụ huynh, tùy theo cái thời gian làm việc của họ là bao lâu, hoặc là khi giống như là cái số tiền khi họ cha mẹ họ trở nên retire, nghỉ hưu, hoặc là bị, thậm chí là trở nên bị khuyết tật. And the amount that the person will get is equal to 50% of the parent's Social Security check. It does not reduce the parent's Social Security check, but it's set equal to that amount. And then when the parent dies, what the person receives will go up to 75%. Thì thông thường khi mà cha mẹ họ của cá nhân mà khiếm khuyết á, họ retire, họ còn sống, thì cái thu nhập họ nhận được từ cơ quan SSDI á, hoặc là SSI hoặc SSDI thì tương đương với 50% cái số tiền mà cha mẹ họ nhận, cũng theo cái quyền lợi từ SSDI đó, và không ảnh hưởng cái sự, không làm giảm đi cái quyền lợi của cha mẹ họ nhận. Nhưng nếu khi cha mẹ của cái cá nhân đó qua đời, thì cái số tiền của cá nhân khiếm khuyết đó được tăng lên vào ở khoảng độ 75%. Cái quyền mà cha mẹ họ được thừa hưởng, được nhận trước đây. And if the amount of SSDI is big enough, the SSI goes away altogether and the person just gets the SSDI. Thì nếu như cái số tiền, cái quyền lợi họ được nhận từ SSDI đủ mà có thể mà cung cấp cho họ chi tiêu theo cái mức độ sống căn bản của tiêu chuẩn của chính phủ nhà nước, thì cái tiền SSI sẽ bị cắt đi và chỉ còn lại SSDI. Once you've been on SSDI for 2 years, it makes you eligible for Medicare. And Medicare is a very good insurance program, but unlike Medicaid, Mass Health, you cannot use it to pay for long-term services and supports. And that's why it's important to try to maintain eligibility for the person for both Mass Health and Medicare, because they're going to need the Mass Health to pay for the long-term services and supports. If So, the person was, sorry, go ahead. so you say Medicaid is not pay for the long-term service?
Medicaid and Mass Health are the same thing, and they pay Yes. for the long-term services. Yep. But Medicare is different, and it does not pay for the long-term services. So Okay. SSDI makes you eligible for Medicare, but SSI makes you eligible for Mass Yeah. Health, Medicaid. Khi mà các thành viên nhận tiền hoặc là thừa nhận cái benefit, cái quyền lợi từ chương trình SSDI 2 năm hoặc trở hơn thì sẽ được cung cấp một cái chương trình thẻ bảo hiểm đó gọi là Medicare. Nhưng cái Medicare này không có chi trả cho những cái dịch vụ hỗ trợ lâu dài. Thành ra tôi khuyên là các anh chị nên ghi nhớ là mình cứ làm sao để có thể mình có đủ điều kiện để nhận được bảo hiểm từ MassHealth hoặc là gọi là Massachusetts Medicaid. Thì đó là những cái quyền lợi mà khi các thành viên đó được nhận là họ chi trả cho những dịch vụ hỗ trợ lâu dài từ MassHealth hoặc là gọi là Medicaid của tiểu bang Massachusetts. So, if your income is too high, you won't qualify for Mass Health. But if the only reason your income is too high is that you moved from SSI to SSDI after you're an adult, they won't take away your Mass Health. You get to have Mass Health and Medicare. Okay. Thì trong trường hợp nếu như cái nguồn thu nhập của cá nhân khiếm khuyết đó mà quá cao thì MassHealth sẽ cắt đi những cái quyền lợi thừa hưởng từ chương trình bảo hiểm sức khỏe đó. Nhưng nếu như cái nguồn thu nhập mà cao đó, cá nhân đó được nhận từ chương trình SSDI thì MassHealth sẽ vẫn tiếp tục cung cấp, bởi vì cái số tiền theo giống như hồi nãy cô Cathy chia sẻ thì thông thường cái tiền SSDI được chi trả hoặc cung cấp cho cá nhân khiếm khuyết đó cao hơn với chương trình SSI. Thành ra nếu như cái nguồn thu nhập mà cao do từ SSDI thì MassHealth không có cắt hoặc là lấy đi những cái quyền lợi từ MassHealth của tiểu bang Massachusetts cho cái cá nhân khiếm khuyết đó. Okay. So SSI had had an asset limit of $2,000 in savings, but there isn't a limit like that for SSDI. And families can give the person money and it doesn't affect the SSDI benefit. But what you have to be careful about is the person's earned income. If the person with the disability earns more than $1,350 a month consistently, they could lose their SSDI. Can you repeat that, please? Okay, I'm going to highlight it over here so that you can see the numbers, but I will go ahead and repeat it as well. So, wait a minute. There's no savings or asset limit to qualify for SSDI. And unearned income, in other words, money that mom and dad give you, does not affect your SSDI the way it does SSI. Okay. But if the person with a disability has too much earned income of their own from employment, they could lose their SSDI. And it's basically $1,350 a month. So that highlighted too much. Can you see that? Oh, shoot, I'm sorry. It's $1,350 a month is the cap on earned income. So basically the income, if they earn by their working, it would be affect the SSDI benefit. Yeah, if they earn over $1,350 a month, it can affect their SSDI benefit.
not the Yeah. parent, if the individual earns over $13.50 a month. Thì cái quyền lợi mà thừa hưởng từ cái chương trình SDI, nếu như cá nhân khuyến khích đó, nếu mà họ làm thu nhập hàng tháng mà cao hơn 1.300 thì họ sẽ bị ảnh hưởng cái số tiền mà họ được nhận từ chương trình SDI. Tuy nhiên nếu như cha mẹ họ làm hơn thì nó sẽ không ảnh hưởng. Okay. So if the person does earn too much, they have the option to buy into Common Health. And so Common Health is an insurance program for adults with disabilities who work. And you pay a sliding scale premium based on your income. I'm not sure I'm clear your information. Okay, so let's say we're talking about a gentleman who's 45 years old and he's quadriplegic and he's a lawyer and he makes a lot of money, but he still needs Medicaid because he's quadriplegic. Yeah. So Massachusetts has created a system where people like that can buy into Medicaid. They can buy into Mass Health by paying a premium based on their income. Okay. So let's say your kid is earning more than the $1,350 a month consistently. Let's say they're earning $2,000 a month consistently. It doesn't mean that they have to lose their insurance because they can buy into Common Health. Yeah. Thì trong trường hợp một cá nhân khuyến khích nào đó, nếu như cái thu nhập hàng tháng của họ cao hơn 1.300 theo cái tiêu chuẩn họ quy định, thì cái cơ quan Mass Health họ có thể bắt buộc cái cá nhân đó không phải là bị mất cái quyền thừa hưởng từ cái Mass Health, mà cái cá nhân đó phải chi trả một cái số tiền để mà có thể họ gọi là premium cover, có nghĩa là để trả tiền mua bảo hiểm qua cái chương trình cái hệ thống bảo hiểm của Mass Health, hay là gọi là Mass Health Commonwealth, thì các cá nhân đó có thể mua bảo hiểm với cái dựa trên cái thu nhập, cái income của họ có được. Okay, and if somebody's income is too high, but they can't work, and the only thing you have to do to qualify for Common Health is to work 40 hours a month, not a week, a month. But if they can't work 40 hours a month, they can still buy into Common Health by doing a one-time spend down. So they have to show medical expenses not covered by insurance in a 6-month period above a certain amount. It's really complicated. It's really complicated. And if you want to just skip it, we can just skip it. Thì trong trường hợp cô Cathy chia sẻ, nếu như trong một cái cá nhân đó họ có thu nhập cao thiệt nhưng mà họ không có thể làm việc chẳng hạn vậy, nhưng họ làm việc ví dụ như 40 tiếng một tháng, nhưng mà nếu như họ làm việc dưới 40 tiếng một tháng thì họ có thể quyền mua những cái bảo hiểm trong cái hệ thống bảo hiểm của Mass Health, ví dụ bảo hiểm trong Mass Commonwealth chẳng hạn, bảo hiểm vậy đó. Thì nếu như mình phải chứng minh là thí dụ có những cái khoản dịch vụ chi phí y tế với số tiền cao nhưng mà bảo hiểm không có chi trả, thì họ có thể mua được những cái khoản bảo hiểm nó dựa trên income của họ. And then next, I just want to mention EAEDC, which is the third cash benefit, and it is emergency assistance for the elderly, disabled, and children. And it's a cash benefit only in Massachusetts for lawfully present non-citizens who don't qualify for SSI or SSDI. Một cái nguồn tài nguyên về vấn đề tài chính mà có thể đó là một cái gọi viết tắt là EAEDC, thì đó là một cái nguồn tiền mà có thể dành của tiểu bang Massachusetts, quyền lợi dành cho các
những người cư dân họ là những cư dân hợp pháp ở tiểu bang Massachusetts, nhưng họ không phải là một người công dân Mỹ, và những người đó họ không có được họ đủ điều kiện để thừa hưởng những cái tiền income từ chương trình SSI hoặc SSDI, thì chính phủ tiểu bang sẽ có những cái khoản tiền để cung cấp cho họ hàng tháng. Okay. Mass health. So mass health must be used for services. And I want to talk about something called state plan services. And state plan services are an entitlement. And in other words, if you qualify for them, you are supposed to get them. There's not supposed to be a waiting list. Can you repeat that? So mass health, again, pays for services. And there are two types of mass health services. There are what's called a waiver service that can have waiting lists and caps on who can get it. Yeah. But I want to talk about state plan services where there are not supposed to be caps on who can receive it. And there are Yeah. not supposed to be waiting lists. Ok. Thì Mass Health họ chia ra gồm có hai cái trường hợp. Một cái gọi là waiver plan, hoặc là một cái chương trình thứ hai gọi là state plan service. Thì những cái chương trình mà ai ở bên waiver thì mình phải đợi. Còn chương trình state plan service thì nó không có ảnh hưởng tới vấn đề cái tiền chi phí dịch vụ cho các dịch vụ hỗ trợ cho cá nhân đó. And the first one I want to talk about is called AFC. And AFC can stand for either adult family care or adult foster care. And it is a program that pays a stipend to a caregiver that lives in the same unit as the person with a disability. They call it adult family care if the caregiver is a family member, and they call it adult foster care if the caregiver is not a family member. Thì một cái chương trình đầu tiên mà được các cá nhân khuyến khuyết được thừa hưởng từ cái plan gọi là State Plan Service thì đó là chương trình AFC, hay mình gọi là chương trình chăm sóc người chăm sóc cho ở người lớn. Thì những cái người mà sống chung với các cá nhân khiếm khuyết đó cung cấp sự hỗ trợ dịch vụ hàng ngày cho cá nhân khiếm khuyết đó, gồm có ví dụ như các thành viên hoặc là những cái người mà sống chung, gọi là được hưởng cái dịch vụ gọi là AFC, hoặc là gọi là viết tắt là chương trình chăm sóc cho các cá nhân ở độ tuổi người lớn. And the stipend is about $26 a day or $52 a day. It depends on how much help the person needs. Thì cái chương trình này họ chi trả cho cái cá nhân mà cung cấp dịch vụ hỗ trợ cho cái thành viên khiếm khuyết đó thì từ 26 đồng cho tới mức tối đa là 52 đồng một ngày, tùy theo cái mức độ cần thiết hoặc là cái sự dịch vụ cần thiết mà cá nhân khiếm khuyết đó cần cung cấp, cần sự hỗ trợ. Ví dụ như cái người đó họ bị khiếm khuyết, họ ở mức độ rất là nghiêm trọng cao, họ cần cái sự hỗ trợ gần như là 24/7 chẳng hạn, thì cái số tiền có thể chi trả mỗi ngày cao hơn so với những các thành viên khiếm khuyết mà họ chỉ cần cung cấp dịch vụ căn bản hàng ngày, thì có thể số tiền nó sẽ thấp hơn. So the lower amount is called level 1, and the person must need at least prompting with one activity of daily living. Activities of daily living are things like bathing, dressing, toileting, eating, getting in and out of a wheelchair, walking. And a prompt is not a reminder. A reminder is Johnny, go get dressed, and Johnny gets dressed and does it correctly. A prompt is get your pants, put your pants on, remember to button them. Now find a shirt. You need a long sleeve shirt because it's cold outside. Those are prompts. Ok. Thì ở cái mức độ thứ nhất
ở cái level 1 á, thì cái người cá nhân khiếm khuyết đó ít nhất tối thiểu cần phải nhắc nhở một cái sinh hoạt hàng ngày mà họ cần phải nhắc. Ở đây cô Ca thì chỉ muốn giải thích là chữ nhắc nhở khác với cái sự nhắc nhở mình thường biết. Ví dụ như mình nhắc nhở một cá nhân đó tới giờ đi ngủ, tới giờ đi tắm. Nó khác với mình nhắc nhở ở đây, họ muốn quy định là mình nhắc nhở là mình phải chỉ dẫn cho họ biết cái họ cần làm, là thí dụ như là lấy cái áo mà cái áo còn có nút, hoặc là cái áo cái tay dài. Có nghĩa là mình phải nhắc nhở theo một cái gọi là chi tiết, mà giống như là mình phải hướng dẫn người đó, tại vì cái cá nhân khiếm khuyết đó không có cái khả năng để mà nhận xét hoặc là để mà có thể quyết định cho mình. And the higher amount, level 2, is if the person needs physical assistance with 3 or more ADLs, or with 2 ADLs and there is a maladaptive behavior present, whether that's refusing care or aggressing or self-injury, something like that. Thì ở mức độ 2 á, cái mức độ thứ hai á, thì cái được chi trả cho cái việc AFC có thể cao hơn. Thì cái người cá nhân khiếm khuyết đó cần có sự hỗ trợ ít nhất là 3 cái điều kiện mà sinh hoạt hàng ngày họ cần phải hỗ trợ bởi cái người giúp, cái người chăm sóc, hoặc cái người mà caregiver. Nếu như trong trường hợp mà thí dụ như cái người đó họ có những cái hành vi, những cái khả năng mà họ có thể cái kỹ năng của họ ảnh hưởng tới cái hành vi của họ, thì chỉ cần có thể 2 là được. In AFC, the provider must live in the same legal unit as the person with a disability and cannot be a guardian. So frequently what you'll see is one parent will become the guardian and the other parent will become the caregiver. And so you do this obviously once they turn 18, because you're automatically a guardian until your child turns 18. Một cái điều kiện nữa để mà có thể nhận được cái dịch vụ AFC đó là cái người cung cấp hỗ trợ đó phải cùng sống chung với cá nhân khiếm khuyết trong cái căn hộ, cái căn nhà, hoặc cái nơi mà cái thành viên có khiếm khuyết sống. Và cái người đó không phải là cái người là người giám hộ theo giống như là luật lệ quy định. And you cannot combine it with food stamps. Và cái người đó sẽ không có được thừa hưởng hoặc là thừa hưởng chung với về vấn đề quyền lợi từ cơ quan food stamp hay như là từ DTA office chẳng hạn vậy. The one exception to that is if the person with a disability, or sorry, if the caregiver is on food stamps, the caregiver can include the person with a disability in their food stamp household, but if they do, DTA counts the value of the stipend in determining eligibility and food stamp amount. And that's why you usually can't combine it. So you mean like DTA had to calculate the Right. So eligible in form? other words, if you're, let's say you're the AFC caregiver for your child, Yes. and your whole family qualifies for food stamps. If you include the person with a disability as part of your food stamp household so that you can use the food stamps to help feed them, you have to report the $52 a day or the $26 a day to DTA. Okay. And Yeah. they include that in calculating your income. Yeah. But if you don't include them in your food stamp household, you don't have to report that amount to DTA. Yeah. Thì trong trường hợp ở đây cô muốn giải thích chi tiết là tại sao cái người đó không có thể tính chung trong vấn đề quyền lợi nhận từ cơ quan DTA hoặc là mình thường gọi là food stamp á. Thì tại vì khi mà cho dù gia đình mình có được quyền lợi, được đủ điều kiện hưởng quyền lợi từ chương trình food stamp chẳng hạn, thì mình cái cá nhân mà nhận tiền thu nhập từ chương trình AFC
cũng phải báo cáo với cơ quan DTA về cái khoản tiền mình nhận từ chương trình AFC. Nếu không thì có thể là khi mà DTA cơ quan DTA họ có thể phát hiện ra và họ có thể đi tới quyết định là mình không có đủ tiêu chuẩn cái thừa hưởng cái quyền lợi hỗ trợ full time từ cơ quan DTA nếu như mình không có báo cáo cái thu nhập mình từ chương trình AFC. Personal care attendant services is if somebody needs physical assistance with 2 or more activities of daily living. And again, the provider cannot be a guardian. And with personal care attendant services, they do a calculation. They divide the day up into 15-minute segments. They decide how many 15-minute segments the person needs care for. They add them up, multiply by 7, and they say that's how many hours a week of PCA the person is eligible for. Một cái chương trình mà có thể thừa hưởng từ theo cá nhân đó là cá nhân khuyến khích có thể thừa hưởng, đó là chương trình BCA hoặc là cái người mà mình gọi là cái người hỗ trợ, cái người phụ hỗ trợ, thì ít nhất cái người đó cần có phải sự hỗ trợ 2 cái sinh hoạt hàng ngày mà họ cần. Thì thường theo họ chia ra là cái giờ mà hỗ trợ đó theo cái người ta gọi là cái segment hay cái block đó, thì khoảng 15 phút một cái segment, một cái block như vậy, thì họ sẽ tính như vậy là trong thời gian là ví dụ một tuần họ có thể tính ra là một cái giờ, một cái tuần đó cái người khuyến khích đó họ có thể cần bao nhiêu giờ hỗ trợ do một cái người khác cung cấp cho họ. If you qualify for both PCA and AFC, you have to pick one. You can't use them both at the same time. Thì trong trường hợp này thì cũng giống như trường hợp mà AFC thì cái người BCA không có thể là cái người guardian, là cái người giám hộ. Nhưng nếu như trong trường hợp cái cá nhân khuyến khích đó được họ đủ tiêu chuẩn cho cả 2 chương trình thì mình chỉ có được quyền chọn một trong 2 chương trình đó chứ mình không có thể có cả 2. Group adult foster care is another state plan service, and it's the same criteria as AFC. You have to have at least prompting for at least 1 ADL, and generally it covers 1 or 2 hours a day of drop-in services, but you can only use it if the person is either living in assisted living or in subsidized housing served by a group adult foster care provider. So for example, if the person is living in public housing and they qualify, they can get 1 or 2 hours a day of drop-in services from group adult foster care. So basically they have to live on their own, on their, you know, like. Yeah, this would be, let's say you've got somebody who's reasonably independent. Yeah. But, they need somebody who's going to make sure that they thoroughly shower. Yeah. So let's say they are living in state elderly housing in a set aside unit for younger people with disabilities, and somebody from Mystic Valley Elder Care comes by 2 hours a day. Okay. Một cái chương trình nữa đó là gọi là Group Adult Foster Care là hoặc là thì ít nhất cái cá nhân khuyến khích đó họ phải cần có sự hỗ trợ về vấn đề nhắc nhở ít nhất là một trong cái điều kiện sinh hoạt sống hàng ngày của họ, hoặc là ít nhất là cover, họ phải cần ít nhất từ 1 tới 2 giờ một ngày để cần có những cái sự hỗ trợ từ một cái cá nhân, cái người khác, thì họ sẽ được quyền hưởng cái dịch vụ gọi là Group Adult Foster Care. Thì trung bình cái tiền đó thì khoảng cỡ là 1.000 tới 1.715 đồng một tháng theo cái thời gian hiện tại, tính theo cái thời điểm hiện tại. And you cannot have group adult foster care at the same time as PCA or AFC.
And you cannot have any of them if you are in shared living or a group home. So AFC, PCA, and group adult foster care are options for people who are not in shared living or in group homes. Thì một cái điều kiện nữa là cũng giống như các chương trình khác là group adult foster care, các cá nhân đó không có thể được quyền sử dụng cái dịch vụ này khi họ sống ở trong các môi trường, thí dụ như là group home hoặc là những cái nhà mà họ cung cấp bởi nhà của chính phủ chẳng hạn. Họ phải sống ở những cái nơi mà họ có thể là sống do họ tự trả tiền thuê nhà, hoặc là họ sống tự lập một mình chẳng hạn như vậy, thì những cái dịch vụ này nó được. Cũng giống như khi cái dịch vụ, thí dụ một cái điều nữa là một trong ba cái dịch vụ này thì chỉ chọn được một thôi. And somebody asked about getting information. If somebody is in a group home, you're going to have to work with the group home agency to get communications from them in coordination with DDS. If your family member is using PCA or group adult foster care or AFC, you're going to work with the agency that handles that to get communications. Thì trong trường hợp thí dụ như cái cá nhân con em mình khuyến khuyết của mình mà sống ở trong cái môi trường group home, thì mình nên làm việc liên lạc với những cái cơ quan chịu trách nhiệm về vấn đề ở nơi group home, nơi con mình ở, về vấn đề các chương trình này. Nếu như trong trường hợp con cái mình hoặc cá nhân khuyến khuyết mà sống ở những cái môi trường khác, thì mình phải liên lạc với những cái cơ quan, những cái tổ chức mà họ có cung cấp những cái dịch vụ như là adult foster care, personal care attendant hoặc là group adult foster care. Thì những cái tổ chức đó luôn luôn họ có những cái dịch vụ cung cấp, họ cũng như họ quản lý những cái dịch vụ đó. And somebody asked about, do we have to pay anything for the group home? With both group homes and shared living, the individual with a disability pays 75% of their net income to the group home or shared living agency. Một câu hỏi nữa, thí dụ như các cá nhân mà nếu sống trong cái môi trường ví dụ group home hoặc là những cái môi trường gọi là sống chung với những người cung cấp sự hỗ trợ dịch vụ, thì các cá nhân khuyến khuyết đó phải dùng 75% tổng số cái thu nhập hàng tháng của mình để chi trả cho các dịch vụ đó. Ví dụ như ở housing, ở những cái nơi mà sống chung với những người mà caregiver, những người mà cung cấp dịch vụ cho các em hàng ngày. I want to move on to Section 8. There's two kinds of Section 8. There's tenant-based and there's site-based. Tenant-based Section 8 is a portable voucher that is used to rent an apartment in the community. It must be used for housing. The person pays 30% of their income in rents to the landlord, and the difference between that and the rent is paid to the landlord with funds from the U.S. Department of Housing and Urban Development. Một cái quyền lợi tôi ở đây muốn nói kế tiếp đó là vấn đề Section 8. Section 8 là một trong cái quyền lợi về vấn đề nhà housing của chính phủ. Thì nó chia làm hai phần. Cái đầu tiên tôi muốn nói là tenant based, có nghĩa là mình là cái người dùng cái voucher, một cái phiếu mà được chấp thuận từ cái cơ quan chính phủ, nhà của chính phủ á, họ cung cấp cái phiếu đó, và khi mình đi thuê nhà thì mình phải dùng 30% cái income của mình trả cho chủ nhà. Số tiền còn lại thì sẽ được chi trả cho chủ nhà bởi cơ quan nhà cửa chính phủ của liên bang. And one of the great things about Section 8 is it does not affect the amount of your SSI or mass health. But the downside is that it can be a 10 to 12 year wait to get a voucher, and you can't apply until the person is 18. So you want to apply as soon as they turn 18. Ở đây nó có một cái điểm lợi và một cái điểm bất lợi là, thứ nhất là
khi mình dùng cái voucher của Section A, nó sẽ không ảnh hưởng tới cái tiền cá nhân khiếm khuyết nhận được từ giống như SSI hoặc là SSDI. Nhưng cái bất lợi là các cá nhân đó phải đợi tới 18 tuổi mới có đủ điều kiện để mình nộp đơn xin cái chương trình Section A. Thành ra khi mà các con em của các quý vị mà bắt đầu khi mà đã trở thành 18 tuổi thì phải lập tức bắt đầu xin các chương trình ở Section A, tại vì trong cái điểm mà tôi nói ở đây đó là có thể đợi từ 10 tới 12 năm mới có được cái sự mà chấp nhận của cơ quan nhà cửa của chính phủ cung cấp cho mình cái phiếu, cái gọi là cái voucher, cái portable voucher. All right, so where am I? Once you get a voucher, you have a minimum of 60 days to find an apartment to use it for, possibly longer depending on the housing authority, but you can usually get an extension for a person with a disability. And a person with a disability can receive a 2-bedroom voucher if they need an aide to live with them, but the aide cannot be a close family member like a sibling, but a cousin might be okay. Khi mà một cá nhân mà thông thường khi mà nhận được cái voucher của Section A, khi họ được chấp thuận á, thì thông thường thì ít nhất là một cá nhân đó có được 60 ngày để mình có thể tìm cái nhà hoặc cái nơi để mình có thể thuê nhà. Nhưng đối với những các cá nhân khiếm khuyết thì có thể được kéo dài hơn trong cái thời gian 60 ngày. Một điều nữa là nếu như một cá nhân được chấp nhận Section A mà cái cá nhân đó bị khiếm khuyết thì họ có thể được nhận cái voucher thuê được một căn hộ là 2 phòng ngủ. Nếu như trong cái nhu cầu cuộc sống hàng ngày, cái cá nhân khiếm khuyết đó cần có một người caregiver, một người sống chung để hỗ trợ cho họ trong cuộc sống hàng ngày, nhưng cái người đó không phải là thành viên trong gia đình. Ý ở đây là cô Cathy nói là cái thành viên trong gia đình có nghĩa thí dụ anh chị em cha mẹ, nhưng mà nếu như cái người đó có thể trở thành là người anh em chị em họ hoặc là cái người bà con xa vẫn được. Người ta nói là trong family là có nghĩa là giống như không phải là anh chị hoặc cha mẹ. Normally, you're not allowed to rent from family, but it can be permitted as a reasonable accommodation for disability if the person if the person renting is living in a legal separate unit from the family member they are renting from. So for example, let's say you own a duplex. Mom and dad could live in one side and your family member could use the Section 8 voucher on the other side. Okay. Một điều quyền lợi mà khi họ được chấp nhận, có thể chấp nhận ở cái section này, đó là cái cá nhân khiếm khuyết đó họ có thể sống chung một cái nhà với các thành viên khác trong gia đình, nhưng nó sẽ là 2 cái căn hộ hoặc 2 cái lầu khác nhau, với cái điều kiện là cái người cá nhân khiếm khuyết đó họ cần những cái sự hỗ trợ hoặc cần thiết theo như cái nhu cầu cần thiết cuộc sống của hàng ngày. Nhưng với điều kiện ở đây người ta muốn nói là thành viên gia đình và cá nhân khiếm khuyết đó phải không được sống chung cùng một căn hộ, có thể sống riêng. Đây là cô Cathy lấy thí dụ như cha mẹ có thể có một căn hộ 2 lầu, cho căn lầu ở một căn lầu và một căn lầu còn lại cho một người con hoặc một người con khiếm khuyết thuê với diện là Section A, thì đó vẫn được chấp nhận. And we have a website 18section8.org to walk you through the application process. Thì ở trong đây cô Cathy có một cái link mà để có thể giúp cho các anh chị vào cái trang mạng đó để có thể biết tìm hiểu và làm sao để có thể mình làm đơn và
điền đơn nộp theo cái tiến trình nó như thế nào. Excuse me, Kathy. I'm sorry for the interruption. I would like to do the time check now. We just have 1 more minute to 8 and due to respect your time. So I'm wondering if we can invite you again to continue. I would be thrilled to come back and finish this up. And I apologize that it takes so long because it really is a 2-hour presentation. And as soon as you add translation, it becomes a 4-hour presentation. But I didn't want to short you the information either. And No, please don't. It's very important information because we have a lot of like a major topic like the housing strategy, option application, and funding stream and asset development. So we would, love to hear all of those and learn all of those topics. So I would be would it be thrilled to come possible you can come back. back in September, sometime in September? You just tell 15? me when it works and we can pick it up from, actually what I would like to do is just finish these 2 slides. And then and that's a really good stopping place and we could pick it up again on another occasion. So I just want Much to say, appreciated. sure, Thank Section you so 8 much. is not the only form of affordable and subsidized housing. There's also all of these, the Massachusetts Rental Voucher Program, the Alternative Housing Voucher Program for adults with disabilities. State elderly housing reserves units for younger people with disabilities. Sometimes federal elderly housing does. There's project-based state and federal family housing, private affordable housing, which are the big developers that set aside units, single room occupancy, which is like renting a room at the YMCA, affordable assisted living, and rest homes. Thì ngoài vấn đề housing ở trong cái chương trình Section 8 thì cô Cathy cổ còn cung cấp thêm những cái sự lựa chọn về vấn đề nhà cửa mà mình có thể chấp nhận, có thể cái số tiền chi trả có thể mà mình có thể chấp nhận thì là những cái chương trình ví dụ như chương trình thuê nhà cửa voucher từ tiểu bang Massachusetts, hoặc là những cái chương trình giống như là dự phụ ở các chương trình khác. Thì ngoài ra một cái chương trình mà nhà cửa cho những người lớn tuổi của tiểu bang thì thường họ để dành 13% cái nguồn tài nguyên họ có, thí dụ như là cái nhà cửa của họ, của tiểu bang họ có dành cho các cá nhân bị khiếm khuyết ở độ tuổi từ 18 tới 59. Bên cạnh đó thì nhà cho những người già của chính quyền liên bang thì họ thỉnh thoảng họ cũng có những cái dành những cái phần cho các cá nhân bị khiếm khuyết. Những cái chương trình nhà cửa căn bản cho family của tiểu bang cũng như liên bang họ cũng thường có, hoặc là những cái nơi nhà cửa từ các nhà đầu tư tư nhân chẳng hạn, họ cũng có những cái chương trình mà có thể cung cấp với cái giá cả chấp nhận được trong vấn đề thuê nhà cửa cho các cá nhân bị khiếm khuyết ở trong tiểu bang, hoặc là những cái người mà có thể thuê với cái giá nhà, cái chương trình thuê giá nhà rẻ với nếu như họ chỉ có những income từ SSI, hoặc là những cái chương trình tiền từ của các gọi là EAED, là có những cái chương trình của tiền thu nhập của chính phủ. Okay, and to find and apply for these, we have a housing search and application grid at this website, and we have detailed information on how to apply for housing at 18section8.org. Make sure you click on other ways to apply for housing. There's a spreadsheet to track your applications. There are sample completed applications, and the site is set up to coordinate with the housing search and application grid. And I'm just going to show you what this looks like real fast. So you can see you're all the different
ways. Dạ, ở đây cô Cathy cổ có cung cấp 2 cái đường link mà để có thể giúp cho các anh chị vào đây để tìm hiểu. Thứ nhất là một cái đường link đầu tiên là Autism Housing Pathway, đó là cái đường link mà từ cơ quan cái tổ chức của cổ đã cung cấp cho các anh chị phụ huynh có thể vào đó tìm hiểu để làm sao mình có cái phương hướng cũng như là cái đơn xin cho vấn đề housing cho con em của mình. Cái đường link thứ hai đó là đơn xin cho các em ở trong cái chương trình nhà của chính phủ là qua cái diện Section A. Thì đây là những cái bí quyết, những cái tip mà cổ nên chia sẻ là mình nên theo. Ví dụ như mình tìm nhiều cái cách khác nhau để mình xin house, vấn đề nhà cửa housing cho con em của mình. Trong đó cũng có một cái trang mà gọi là spreadsheet, ở đó là mình dùng cái đó để mình có thể ghi nhận xuống những cái đơn xin nhà cửa của mình để mình có thể mình theo dõi mình nộp đơn ở đâu, mình nộp vào ngày nào, nộp cho ở cơ quan tổ chức nào hoặc là địa chỉ nào mình gửi tới chẳng hạn như vậy. Đó là những cái mà để mình dùng mình theo dõi cái quá trình đơn xin của mình qua 5 tháng từ khi bắt đầu mình nộp cho tới thời gian mình còn phải liên lạc với họ để coi cập nhật cái đơn của mình đã tiến triển như tới đâu, như thế nào chẳng hạn. And just to quickly answer the question in the chat, when you're applying for housing, it's only the income of the person with a disability that's counting, because it's only the people who are going to be living there. So in other words, even though they're living with you, for the purposes of a housing application, they are a one-person household. If they have a live-in aide, provided the aide is not a close personal family member, the aide's income does not count. Okay. Thì khi mà cô có thể trả lời cái câu hỏi của một anh phụ huynh nào ở trong nhóm mình đó, thì khi mà mình làm đơn để xin housing hoặc là Section A thì ở đơn của mình chỉ xin cho một cá nhân bị khiếm khuyết, con em của mình thôi, chứ không có liên quan gì tới income của gia đình, các thành viên khác trong gia đình, tại vì họ chỉ có tính cái income thu nhập của cái cá nhân khiếm khuyết mà đứng đơn một mình trong cái đơn xin housing hoặc Section A. Nếu như các cá nhân đó cần có cái sự hỗ trợ hoặc là cần một người caregiver sống chung với cá nhân khiếm khuyết đó để cung cấp những dịch vụ hỗ trợ, thì cơ quan chính phủ, nhà cửa chính phủ hoặc là Section A họ sẽ không tính cái người đó vô. Okay, and then somebody just asked about are there national links to search for housing? And yes, I will very quickly show you that. If you go to our website and you go to Autism Housing Pathways and you click on services and you click on finding housing. Oops. You go to affordable rental housing and you can see this HUD affordable apartment search is national. And the USDA rental housing is national, and Housing Works covers much of New England. Thì ở đây cổ cũng chia sẻ chi tiết một chút là khi các anh chị vào cái đường link mà do cơ quan của cổ cung cấp thì các anh chị vào đó rồi xong các anh vào cái mục là service, và trong đó còn có tìm cái bước kế tiếp là gọi là tìm nhà cửa hoặc là nhà cửa theo giá rẻ. Thì ở trong đó những cái thông tin ở đó họ cung cấp là gần như là toàn quốc gia trên toàn nước Mỹ, nhưng mà hầu hết thì họ đều cũng có thể được cung cấp ở vùng miền Đông Bắc của nước Mỹ, giống như nơi khu vực mình đang ở.
And then the last comment I'm going to make, I cannot promise it's any good at all, but we do have a toggle on our website for translating the website. Translate for document of yeah, right, Kathy. Sorry? The translate service for the on the website. Yeah, so for example, let's say on here, if I go here and I go to, okay, you- I'm You assuming need it's to this share one, your right? screen, Kathy, if you don't mind, if you Oh, can did it share give your up screen. the screen sharing? All right, let me try it again. Thank you. Okay, so if I toggle up here, and I think it's this one. Okay. Yes. It's machine translation, so I have no idea if it's any good, but Okay. Dạ, just to let you know it's there. dạ, thì anh chị có một cái điểm tốt nữa là cô Cathy nói là khi mình vào trang mạng về vấn đề tìm kiếm housing cho những người khiếm khuyết biệt tự kỷ ở từ cơ quan của cổ là cái chương trình gọi là Autism Housing Pathway á, thì trong cái trang mạng tìm kiếm thông tin thì các anh chị có thể dùng tiếng Việt, tại vì họ có thông dịch tất cả các tài liệu cũng như các mẫu đơn vậy đó qua tiếng Việt cho mình, thì đó là một cái điểm tốt là các anh chị vào đây các anh chị có thể tìm kiếm thông tin mà có thể chắc chắn dùng tiếng Việt để mình có thể hiểu biết được 100%. And the same thing is true on 18 section 8. We have a toggle. So again, Yeah. same thing. Yeah. Thì cũng một cái đường link mà hồi nãy cô cung cấp về vấn đề Section A cho ở tuổi 18, thì khi anh chị vào đó thì anh chị cũng có thể dùng cái chức năng ở trang mạng là dịch sang bằng tiếng Việt á, thì các anh chị cũng thể vào đó mà để mà có thể thuận tiện cho các anh chị tìm kiếm thông tin về vấn đề đơn, hoặc là làm sao để có thể tìm kiếm về vấn đề nhà cửa cho con em mình. And over here, and thank you, Juan, because I'm not going to be able to update this now, but so we've got some translations here. Yeah. So. All right, well, thank you. Thank you so much, Kathy. It though topic